Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, chiến đội Đường Môn tưởng chừng như đã có thể chiếm được ưu thế tuyệt đối thì đội trưởng Minh Ngọc Tông không ngờ lại vẫn còn đến át chủ bài chưa dùng. Đối diện với sức mạnh khủng khiếp tưởng chừng như đã đạt đến hồn thánh của tà nữ kia, trọng tài đã định ra tay ngăn cản. Tuy nhiên, Đường Môn cũng không phải dễ dàng chịu thua như vậy. Chỉ trong nháy mắt, Phương Đông Nhi đã tiến lại gần Hoắc Vũ Hạo, cả hai biết rằng đã đến lúc phải xuất ra vũ hồn dung hợp kỹ rồi. Thời gian vào giờ khắc này hình như cũng dừng lại trong nháy mắt, thân ảnh quang minh nữ thần điệp xuất hiện khiến toàn trường phải rung động. Tầng tầng băng xương khí tức khuếch tán, chung quanh hết thảy bắt đầu biến thành thế giới băng tuyết. Đến lúc này thì chiến đội Đường Môn cũng nhận ra võ hồn của đối thủ chính là Ám Kim Biên Bức Tam Đầu Vương. Cũng phải nói là rất may cho nàng vì nhờ mượn lực của hồn đạo khí có thể cưỡng chế đưa chính mình tăng lên đến trạng thái võ hồn chân thân, nếu không một chiêu Đại Hàn Vô Tuyết cùng Đại Đạo Tuyệt Mệnh Trảm phối hợp sẽ lấy mạng nàng. Khoảnh khắc này đây, khi Quan Chi Nghe Thường và Băng Xương Độc Vụ phóng thích ra, hai đội viên cuối cùng của Minh Ngọc Tông trong phút chốc cảm giác được chính mình giống như tiến vào một thế giới băng cực, lạnh đến cực điểm, bọn họ thậm chí còn cảm giác được quá trình máu của mình đọng lại. Và chỉ trong phút chốc, tuyết vũ cực băng vực tản ra đã khiến hai người này biến thành hai khối băng trên sàn đấu. Trước sự thất tin của toàn trường, vị trọng tài rốt cuộc cũng tuyên bố Đường Môn giành chiến thắng. Hoắc Vũ Hạo lấy lý do hồn lực tiêu hao cạn kiệt nên hiện tại không thể giải khai băng phong cho hai người. Điều này cũng gián tiếp giúp chiến đội Sử Lai Khắc dễ dàng chiến thắng trong trận đấu sau. Tối đó, sau khi trở về, Hoắc Vũ Hạo tiếp tục đến căn cứ dưới lòng đất của Minh Đô để tham dự cuộc thi chế tác hồn đạo khí. Cho đến hiện tại, cuộc thi cũng đã bắt đầu đến hồi gay cấn rồi. Hôm nay, quy chế của cuộc thi chính là so đấu chế tác với đối thủ để loại trực tiếp. Không khí buổi tối lại bật thất, cũng vì thế mà trở nên sôi động hơn bao giờ hết. Hoắc Vũ Hạo bằng vào thiên phú của bản thân, dĩ nhiên muốn thua cũng không được. Sau khi kết thúc ở đây, hắn trở về phòng nghỉ ngơi thì thấy Vương Thu Nhi đã chờ sẵn ở cửa. Dĩ nhiên, việc Đường Môn gián tiếp giúp Sử Lai Khắc dễ dàng chiến thắng khiến Thu Nhi bận tâm, cho nên nàng đã gặp Hoắc Vũ Hạo để nói rõ ra quan điểm rằng bọn họ không nhất thiết phải làm như vậy. Sử Lai Khắc có thể bằng vào thực lực mà thắng chứ không cần bọn hắn bố thí cơ hội này. Sáng sớm hôm sau, khu vực tổ chức thi đấu đã đông nghịt người. Hôm nay là cuộc so tài giữa hai đội oan gia trong toàn đại lục, đó chính là Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia và Học viện Sử Lai Khắc. Đối với hai bên mà nói, đây không chỉ là một cuộc chiến vòng ngoài mà là một cuộc chiến sinh tử, cuộc chiến vinh quang. Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn Đạo Sư Học viện cùng Sử Lai Khắc Học viện kết thù oán đã nhiều năm, mà lần này khi thi đấu vòng tròn, Nhật Nguyệt chiến đội đã bại một trận trong tay Đường Môn. Nếu như trận này bọn họ thua nữa, như vậy trận cuối cũng không cần đánh nữa, Sử Lai Khắc chiến đội cùng Đường Môn dắt tay nhau vào vòng trong. Mà chỉ cần bọn họ thắng, như vậy vòng thi đấu vòng tròn cuối cùng chính là Đường Môn cùng Sử Lai Khắc sẽ đối đầu cắn xé. Không chỉ khán giả đối với cuộc tranh tài này cực kỳ chú ý, ngay cả những chiến đội dự thi cũng vậy. Tên Sử Lai Khắc quá vang dội, Nhật Nguyệt Hoàng gia cũng không kém, hai chiến đội này nhất định sẽ nổ ra một trận tranh tài kịch liệt, tựa như hai khối đại lục va chạm nhau. Rất nhanh, vòng đấu cá nhân của hai đội thi chính thức diễn ra. Thống soái Vương Thu Nhi vậy mà lại là người đầu tiên xuất chiến, đối thủ của nàng là Dạ Tàn Thương, người sở hữu võ hồn khô lâu hết sức đặc thù. Ở những trận đấu trước, Vương Thu Nhi tỏ ra không quá xuất sắc, nhưng đến vòng này, nàng đã thật sự nghiêm túc. Trận đầu tiên đã thể hiện ra khí thế vô cùng bá đạo của bản thân. Mấy đòn công kích bình thường của Dạ Tàn Thương căn bản không thể gây tổn hại gì cho nàng. Ngay cả vô địch hộ cháo của tên gia hỏa này, Thu Nhi còn dám chính diện đối đầu. Việc này khiến chiến đội Nhật Nguyệt cũng phải kinh hãi. Sau một hồi rơi vào thế hạ phong thì Dạ Tàn Thương cũng đã phóng ra cao bạo đạn pháo. Mục đích của hắn chỉ có một, ép Vương Thu Nhi lùi lại. Cảm thụ được tình huống hồn lực mình lúc này bị tiêu hao, hắn khóc không ra nước mắt. Tuy nhiên, một đoàn kim quang mãnh liệt từ trên người Vương Thu Nhi tóe ra, sau đó cao bạo đạn bùng nổ. Chưa dừng lại, trong tay Vương Thu Nhi hình như có nhiều hơn một đạo kim quang. Vô địch phòng hộ cháo còn một giây phòng ngự cuối cùng. Lúc này, kim sắc quang mang ngay lập tức đâm tới. Dạ Tàn Thương chỉ cảm thấy hồn lực bản thân trong nháy mắt tiêu hao hết sạch. Vị trọng tài vẫn chú ý đến cuộc chiến đấu của hai người. Ở thời điểm vô địch phòng hộ cháo bị nghiền nát, ông đã lao đến. Từ trong tâm mà nói, ông cực kỳ thích thưởng thức loại phương thức chiến đấu bạo lực này của Vương Thu Nhi. Vừa lên đã đánh đối thủ không hoàn thủ được, thật là sảng khoái. Đáng tiếc, đối thủ Vương Thu Nhi là đại diện của Nhật Nguyệt Đế Quốc, cho nên ông không thể không cứu. Vốn là cường giả cấp bậc phong hào đấu la, vị trọng tài một chưởng trực tiếp đánh vào đạo kim mang kia mà không sử dụng quá nhiều lực đạo. Ý định là tránh ảnh hưởng của tranh tài, vạn nhất làm thực lực Vương Thu Nhi suy yếu đi quá nhiều sẽ không công bằng cho trận đấu. Nhưng trong nháy mắt, khi bàn tay của ông cùng Hoàng Kim Long Thương va chạm, Trịnh Chiến giống như bị điện giật, vội rút tay trở lại, trong mắt hiện lên vẻ kinh ngạc. Ông cảm giác đủ huyết nhục trên bàn tay mình dường như muốn tan rã. Một chưởng của bất phá đấu la Trịnh Chiến đúng là có làm Hoàng Kim Long Thương lệch đi, nhưng vẫn đâm vào bả vai Dạ Tàn Thương như trước. Vốn khi Dạ Tàn Thương thấy Trịnh Chiến xuất thủ, trong lòng sinh ra là một loại cảm thụ như chút được gánh nặng, nhưng trong nháy mắt mũi kia đâm vào thân thể của hắn, cả người hắn lúc này hồn lực đã tiêu hao không còn lại bao nhiêu đã cạn sạch.
Lúc bất phá Đấu La kịp phản ứng quay người lại, một tay đỡ lấy Dạ Tàn Thương, cả lồng ngực thanh niên này đã hoàn toàn vỡ nát. Hoàng Kim Long Thương không hề dính một giọt máu tươi, nhưng một tầng quang mang màu vàng lại không ngừng di chuyển hướng về Vương Thu Nhi. Đây là khả năng cắn nuốt, Hoàng Kim Long Thương bá đạo thôn phệ sinh linh, hấp thu lấy sinh mệnh lực truyền vào thân thể Vương Thu Nhi. Đến đây thì cũng hết tập 79 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại.